Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Ali như mọi ngày. Từ sáng sớm, bà Hilda và Parisa đã bắt đầu thu xếp những công việc trong nhà. Trên mái nhà vệ sinh vẫn còn một tấm thảm lớn đang được phơi khô. Sau nhiều ngày nằm dưới nắng, tấm thảm đã gần khô hoàn toàn, nhưng vì kích thước khá lớn và nặng nên việc đưa xuống không hề dễ dàng. Bà Hilda quay sang nhờ Parisa. Con phụ bà đưa tấm thảm xuống nhé. Parisa nói, chúng ta không thể mang tấm thảm xuống được. Có lẽ cô lo tấm thảm quá nặng. Nhưng bà Hilda vẫn kiên quyết. Nếu không được thì bà sẽ tự lên mái nhà. Thấy vậy, Parisa đành bước đến phụ bà. Hai người cùng giữ chắc từng mép thảm, chậm rãi kéo xuống. Sau một lúc loay hoay, cuối cùng tấm thảm cũng được đưa xuống sân an toàn. Bà Hilda nói với Parisa, mang ra sân rồi trải thảm ra đi. Parisa làm theo. Tấm thảm được trải rộng giữa khoảng sân. Bà Hilda lấy chổi, cẩn thận quét hết những lớp bụi còn bám trên bề mặt. Dù đã được giặt sạch, trong lúc phơi ngoài trời, gió vẫn có thể mang đất cát và bụi nhỏ bám trở lại. Bà quét từng phần, không bỏ sót những góc gấp. Sau khi tấm thảm đã sạch sẽ, bà Hilda và Parisa cùng nhau gấp lại thật gọn. Công việc không quá lớn, nhưng qua cách hai người phối hợp, có thể thấy không khí giữa họ hôm nay đã nhẹ nhàng hơn trước. Chỉ có hai người phụ nữ cùng nhau hoàn thành những việc rất bình thường trong một gia đình. Sau đó, bà Hilda và Parisa quay trở vào nhà. Trong bếp vẫn còn rất nhiều việc cần chuẩn bị. Bà Hilda lấy khoai tây ra rồi nói, con rửa khoai tây nhé, để bà nấu ăn cho. Con đang mang thai, phải cẩn thận một chút. Dù đôi khi Parisa khiến bà buồn lòng, bà Hilda vẫn luôn quan tâm đến sức khỏe của cô. Parisa nhẹ nhàng đáp, vâng. Sau đó, cô nhìn quanh rồi hỏi, Ali đâu rồi? Bà Hilda trả lời, chìa khóa xe bị mất. Ali đã đi tìm thợ khóa để làm một chiếc chìa khóa mới. Việc mất chìa khóa khiến Ali phải chạy đi chạy lại từ sáng. Chiếc xe là phương tiện rất cần thiết đối với gia đình. Nếu không có chìa khóa, gần như mọi kế hoạch trong ngày đều bị ảnh hưởng. Một lúc sau, Ali cũng quay trở về nhà. Vừa nhìn thấy anh, Parisa liền hỏi, anh đã ở đâu suốt buổi sáng vậy? Ali mệt mỏi trả lời, chìa khóa bị mất trong nhà. Bây giờ tôi vẫn đang tìm. Sakina đã vào thành phố. Tôi phải đưa Hakan đến đây. Sau đó, Ali bế Hakan bước vào trong nhà. Cậu bé vừa mới thức dậy, đôi mắt vẫn còn ngái ngủ. Ali nói, tôi đang bận lo chuyện chìa khóa. Chìa khóa mới vẫn chưa làm xong. Bật điều hòa lên đi. Thằng bé vừa mới thức dậy. Tôi đã dậy từ sáng sớm nhưng đến giờ vẫn phải lo chuyện chìa khóa. Có thể thấy Ali đã rất mệt. Trong khi đó, việc sửa nhà vẫn chưa hoàn thành. Ali nói với mọi người, con đã đưa xe cho thợ khóa kiểm tra rồi. Chìa khóa vẫn chưa làm xong. Những chiếc chìa khóa khác cũng bị mất. Bà Hilda nghe vậy liền khuyên, làm thêm một chiếc chìa khóa dự phòng cho xe đi. Đó là một lời nhắc rất thực tế. Nếu có chìa khóa dự phòng, Ali cũng không phải mất cả buổi để tìm thợ làm lại. Ali gật đầu, vâng. Sau đó, anh nhìn ra khoảng sân rồi nói, sân vẫn chưa làm xong. Hay là chúng ta sửa bên trong nhà trước? Có lẽ số xi măng còn lại không đủ để hoàn thành sân. Ali lại bắt đầu tính toán. Ali vẫn chưa biết nên ưu tiên phần nào trước. Đúng lúc ấy, anh cảm thấy đói nên nói, Parisa, chúng tôi đói rồi. Phải nấu cơm thôi. Pha trà đi. Parisa đáp, tôi đang xiên thịt. Trà đã sẵn sàng rồi. Ali nhìn ấm nước rồi hỏi, ấm nước nguội rồi. Sao trà lại sẵn sàng được? Có lẽ Parisa đã chuẩn bị trà từ trước, nhưng nước không còn nóng. Bà Hilda không muốn hai người tiếp tục tranh luận nên nhìn số thịt rồi nói, chừng này thịt là đủ cho chúng ta rồi. Parisa, con có muốn tự nướng không? Parisa trả lời, không. Bà Hilda không nói thêm.
Bà mang phần thịt đã được xiên ra ngoài sân rồi tự tay nướng. Mùi thịt nướng dần lan khắp khoảng sân, hòa cùng mùi khói và không khí nóng của buổi sáng. Trong nhà, Ali ngồi bên cạnh Hakan, vừa nghỉ ngơi vừa quan sát con trai. Một lúc sau, bữa ăn cũng được chuẩn bị xong. Mọi người cùng ngồi xuống bên nhau. Trên mâm có cơm trắng, thịt gà nướng, một ít bánh mì mỏng và sữa chua. Không phải một bữa ăn cầu kỳ. Nhưng sau một buổi sáng bận rộn, đó vẫn là khoảng thời gian để mọi người tạm gác lại những lo lắng. Ali bế Hakan ngồi bên cạnh mình. Anh lấy từng phần thức ăn nhỏ rồi nhẹ nhàng đút cho con trai. Có lẽ trong căn nhà này, mọi thứ chưa bao giờ thật sự hoàn hảo. Nhưng cuộc sống vẫn tiếp tục bằng những việc rất giản dị. Đôi khi, một mái ấm không cần phải có mọi thứ thật đầy đủ. Chỉ cần giữa những ngày mệt mỏi, mọi người vẫn còn có thể ngồi cạnh nhau, chia nhau một bữa ăn và cùng chăm sóc một đứa trẻ đang lớn lên trong vòng tay của gia đình. Sau khi bữa trưa kết thúc, Ali không nghỉ ngơi quá lâu. Anh nhìn căn phòng vẫn còn ngổn ngang rồi quyết định tranh thủ sửa phần nền bên trong trước. Khoảng sân phía ngoài đã được nâng cao hơn trước. Vì vậy, nền căn phòng cũng cần được nâng lên để không bị thấp hơn sân, tránh tình trạng nước chảy ngược vào nhà. Ali bước vào phòng rồi nói, cất đồ đạc về đúng chỗ đi. Dọn căn phòng này trước. Nếu để đến khi đổ nước và trộn vữa rồi mới dọn, chúng ta sẽ rất mệt. Hôm nay phải đổ vữa vào đây. Đồ đạc trong phòng được chuyển dần sang một bên. Những vật dụng còn nằm dưới nền cũng phải được mang ra ngoài. Bà Hilda nhìn Hakan rồi nói, con trông Hakan nhé. Parisa đáp, được rồi, Hakan cũng cần phải ngủ. Ali nghe vậy liền quay sang gọi bà Hilda. Bà ơi, lại giúp con một tay. Chúng ta phải dọn hết căn phòng. Đổ thêm một ít cát vào đây. Parisa, cô vào trong phòng đi. Bà Hilda nhìn số vật liệu bên ngoài rồi nói, con vào trong trộn vữa trước đi. Mọi người lại bắt đầu chia nhau công việc. Ali lo phần cát, xi măng và vữa. Bà Hilda giúp mang vật liệu, dọn nền và đưa những dụng cụ cần thiết. Còn Parisa được nhờ ở gần Hakan để cậu bé không bỏ hoặc chơi ở khu vực đang thi công. Ali vừa làm vừa nói, bây giờ phải tập trung làm chỗ này trước. Parisa, ở đây bẩn quá. Hakan phải ở trong. Chỗ này cần thêm cát. Nếu cần, chúng ta sẽ phải mang chiếc máy trộn cũ về để trộn vữa. Không có máy trộn, mọi thứ trở nên nặng nhọc hơn rất nhiều. Xi măng và cát phải được đảo bằng tay. Mỗi lần trộn chỉ có thể làm được một lượng nhỏ. Nhưng Ali vẫn cố gắng. Anh không muốn vì thiếu máy móc mà căn phòng phải tiếp tục bỏ dở. Trong lúc mọi người đang bận rộn, Parisa lại nhắc đến chuyện sửa nhà. Cô cho rằng Ali đang tiêu quá nhiều tiền vào một nơi mà cô không muốn sống lâu dài. Những lời nói ấy lặp đi lặp lại khiến Ali càng thêm mệt mỏi. Anh quay sang hỏi, Parisa, cô đã bình tĩnh lại chưa? Nhưng Parisa lại hỏi, tại sao anh mang Hakan đến đây? Ali đáp, cô có trách nhiệm trông đứa trẻ. Với Ali, Hakan là con trai anh. Dù cậu bé sống cùng Sakina, khi Sakina có việc, Ali vẫn có trách nhiệm chăm sóc con. Nhưng giữa Ali và Parisa, chuyện liên quan đến Hakan dường như luôn khiến không khí trở nên căng thẳng. Bà Hilda vẫn tiếp tục làm việc. Bà kiểm tra chiếc xe đẩy rồi nói, chiếc xe đẩy này tốt hơn rồi, nhưng nó vẫn cần sửa thêm. Lấy cả phần vữa này nữa. Bà khát nước quá. Sau nhiều giờ làm việc dưới trời nóng, bà Hilda đã thấm mệt. Bà quay sang gọi Parisa. Parisa, dậy đi. Quần áo của con bẩn hết rồi. Ngoài trời nóng quá. Con đi lấy nước nhé. Ali thấy bà đã mệt liền nói, Parisa, cô có thể giúp bà không? Bà đang khát. Mang cho bà một ít nước lạnh đi. Nhưng Parisa chỉ đáp, không. Câu trả lời ngắn ngủi khiến không khí lại trở nên nặng nề. Một lúc sau, một góc nền căn phòng đã được trám cao hơn. Việc nâng nền gần như là điều bắt buộc, bởi khoảng sân bên ngoài đã cao lên. Bà Hilda nhìn phần vữa còn lại rồi hỏi, bây giờ bà phải làm gì? Ali đáp, đổ thêm một ít nước đi. Bà ơi, lấy giúp con sợi dây xây dựng. Con cần đổ thêm vữa. Con còn cần cái bay nữa. Nhưng chỉ đổ ít vữa thôi. Vữa phải có thời gian khô.
Nếu chúng ta chám hết ngay bây giờ, lớp nền có thể bị hỏng. Ali cố gắng làm chậm và cẩn thận. Anh dùng dây để xác định độ cao. Dùng bay san từng phần vữa. Mặt nền phải đủ phẳng, nhưng cũng cần có một độ dốc nhẹ để nước có thể thoát ra ngoài. Trong lúc ấy, Parisa lại nói, anh đã dùng quá nhiều xi măng rồi. Nơi này sớm muộn cũng phải bán. Chúng ta đâu có sống ở đây mãi. Ali ngừng tay một lúc rồi hỏi, chúng ta còn lựa chọn nào khác sao? Parisa đáp, mảnh đất này vốn phải được bán rồi. Ali lập tức nói, không, tôi sẽ không bao giờ bán mảnh đất này. Bà ơi, đổ thêm nước vào đi. Đối với Parisa, căn nhà chỉ là một nơi tạm bợ. Nhưng đối với Ali, đây là tài sản mà anh đã bỏ rất nhiều tiền bạc và công sức để sửa chữa. Bà Hilda quay sang Parisa. Parisa, trông Hakan giúp bà. Bây giờ chúng ta cũng không còn nhiều tiền. Ali nghe vậy lại buồn bã nói, Parisa, cô chẳng hề quan tâm đến tôi. Bà Hilda cố giải thích, Ali bây giờ thật sự không còn tiền. Nó đã dùng gần hết số tiền vào căn nhà này rồi. Hakan đã ngủ chưa? Parisa đáp, ngủ rồi. Ali nhìn bà Hilda đã mệt, liền nói, bà ơi, bà nghỉ một lúc đi. Sau đó, anh quay sang Parisa. Chúng tôi vẫn đang chờ trà. Parisa lạnh lùng nói, không, tôi không pha trà đâu. Ali không giấu được sự mệt mỏi. Chúng tôi đang làm việc. Chúng tôi đã mệt lắm rồi. Cô phải pha trà chứ. Mảnh đất này sẽ không bao giờ được bán. Mang nước cho tôi. Anh quay lại kiểm tra phần nền rồi nói tiếp, thanh sắt đang được giữ cố định. Tôi phải kẻ một đường bên cạnh lớp vữa để nó không bị hỏng. Tôi mệt rồi. Phần còn lại để ngày mai làm tiếp. Chỗ này phải làm dốc xuống để nước thoát ra dễ hơn. Bà Hilda cũng đã làm việc liên tục bên cạnh anh. Vì vậy, cả hai quyết định tạm dừng. Ali và bà Hilda mang dụng cụ ra ngoài. Những chiếc xẻng, chiếc bay và các vật dụng dính đầy xi măng được rửa thật sạch. Nếu để vữa khô lại trên dụng cụ, ngày mai chúng sẽ rất khó sử dụng. Mọi thứ được xếp gọn vào một chỗ để hôm sau có thể tiếp tục công việc ngay. Sau đó, Ali quay vào nhà. Nhìn căn phòng vẫn còn một số đồ chưa được dọn, anh nói với Parisa, cô có rất nhiều thời gian rảnh. Vậy mà căn phòng này cô cũng không dọn được. Tôi còn phải vào thành phố lấy chìa khóa. Bà Hilda cầm những tấm xốp trong tay rồi hỏi, bà phải làm gì với tấm xốp này? Ali nói, bà gom lại rồi đặt vào một góc đi. Đừng để chúng bị bẩn hoặc hư hỏng. Dù căn phòng đang sửa, Ali vẫn muốn mọi thứ được sắp xếp cẩn thận. Sau đó, anh tranh thủ gội đầu để chuẩn bị ra ngoài. Ali gọi, Parisa, lại đây giúp tôi. Rồi anh nói thêm, tôi bị triệu tập vì có người khiếu nại. Tôi không biết ai đã khiếu nại mình. Lại thêm một chuyện khiến Ali phải lo lắng. Giờ đây, anh lại phải đối mặt với một đơn khiếu nại mà chưa biết đến từ ai. Một lúc sau, Hakan cũng thức dậy. Cậu bé bắt đầu cựa quậy và tỏ ra khó chịu. Ali nhìn con rồi nói, Hakan khát nước rồi. Cho thằng bé uống nước đi. Sau đó, anh kiểm tra điện thoại và nói, Sakina vừa gọi. Chúng ta phải đưa Hakan về. Bà Hilda lập tức nói, bà sẽ đưa Hakan đi. Nhưng Ali đáp, con phải đi lấy xe. Hakan đang uống sữa công thức. Thằng bé cũng không nên uống quá nhiều sữa công thức. Ngày hôm nay của Ali lại kết thúc bằng những công việc nối tiếp nhau. Trong khi đó, giữa anh và Parisa vẫn còn một khoảng cách rất lớn. Ali cũng đang cố gắng làm cho cuộc sống của gia đình trở nên vững chắc hơn. Nhưng một mái nhà chỉ có thể bền lâu khi những người sống bên trong cùng muốn ở lại. Nếu một người ngày ngày sửa chữa, còn người kia chỉ nghĩ đến việc rời đi, thì dù lớp xi măng dưới chân có chắc chắn đến đâu, sự bình yên trong căn nhà ấy vẫn rất dễ dạn vỡ. Trong lúc mọi người vẫn đang ở bên trong căn nhà, bên ngoài bỗng vang lên những tiếng gõ cửa dồn dập. Parisa lập tức đứng dậy. Tôi sẽ ra mở cửa. Nhưng Ali nhanh chóng ngăn lại. Không, cô ngồi xuống đi. Tôi sẽ ra. Ali bước đến gần cánh cửa, nhưng không mở ngay. Anh đứng phía trong, cảnh giác hỏi, ai đang đứng ngoài đó? Khi nhận ra người trước cửa là Murat, sắc mặt Ali lập tức thay đổi. Anh nghiêm giọng, ông đến đây làm gì? Có chuyện gì thì cứ đứng ngoài đó nói. Tôi sẽ không cho ông vào. Ông nói đi, tôi vẫn nghe thấy.
Nhưng Murat vẫn cố nói chuyện. Tôi đến để gặp vợ mình. Mảnh đất này là của bà ấy. Anh muốn bao nhiêu tiền, tôi cũng sẽ đưa. Nghe đến đó, Ali lập tức hiểu mục đích của Murat. Anh tức giận hỏi. Ông đang định hối lộ tôi sao? Mảnh đất này không liên quan gì đến ông. Mau rời khỏi đây. Ông không thể đưa bà ấy đi đâu cả. Bà tôi sẽ không đi cùng ông. Murat vẫn không chịu bỏ cuộc. Tôi muốn nói chuyện với vợ mình. Nghe tiếng cãi vã, bà Hilda bước đến. Vừa nhìn thấy Murat, bà dứt khoát nói. Tôi không phải vợ ông. Mau ra khỏi đây. Những lời ấy khiến Murat lập tức kích động. Ông ta bước đến, bất ngờ nắm lấy tay bà Hilda, định kéo bà đi. Bà Hilda hoảng hốt hét lên. Buông tay tôi ra. Murat vẫn cố giữ chặt. Chúng ta phải đi. Ali lập tức lao đến. Buông tay bà ấy ra. Bà ơi, mở cửa đi. Murat, mau cút khỏi đây cho tôi. Murat vừa bị đẩy lùi, vừa quay sang nói với bà Hilda. Tại sao bà lại mở cửa? Hilda, tôi sẽ cho bà bất cứ thứ gì bà cần. Nhưng bà Hilda không hề dao động. Ông đừng nói nữa. Tôi không cần gì cả. Bản thân ông còn lo chưa xong. Mau rời khỏi đây. Ông là một kẻ độc đoán. Ông không có quyền ở lại nơi này. Ali cũng không còn kiên nhẫn. Đừng khiến tôi phải đánh ông. Murat vẫn lớn tiếng. Tôi có quyền rời khỏi đây cùng vợ mình. Trong lúc giằng co, một vài tờ tiền Murat mang theo rơi xuống đất. Ali cúi xuống nhặt lên, ném trả ra ngoài rồi nói. Ông không được đến đây nữa. Cầm lấy tiền của ông đi. Ông chỉ đang tìm cớ để gây chuyện thôi. Cuối cùng, Ali cùng bà Hilda cũng đẩy được Murat ra khỏi cánh cửa. Cánh cổng nhanh chóng khép lại. Nhưng bầu không khí bên trong vẫn còn nặng nề. Không ai biết lần tới Murat sẽ còn quay lại với lý do gì. Sau đó, Ali trở vào nhà. Anh nhìn lại quần áo đã bám bụi rồi nói. Cháu bẩn hết rồi. Nhìn thấy Hakan, giọng anh dịu xuống. Con trai của bố đẹp trai quá. Giữ kính cho bố nhé. Ali biết mình không thể ở lại lâu. Anh nói với bà Hilda. Cháu phải đi rồi. Bà trông Hakan giúp cháu. Bà nghỉ ngơi một chút đi. Parisa lúc này nói. Anh rửa tay đi. Bế Hakan đi. Tay tôi mỏi quá rồi. Hôm nay thằng bé đã ở bên tôi cả ngày. Ali vẫn còn nhiều việc cần giải quyết. Ngày mai chúng ta phải tưới cây. Bà bế Hakan giúp cháu. Tôi phải vào thành phố lấy chìa khóa xe. Bà ơi, nhớ đưa Hakan về cho mẹ thằng bé. Bà Hilda nhìn Hakan rồi nói. Bà muốn chơi với cháu thêm một lát. Trời nóng quá. Chuẩn bị đồ cho thằng bé đi. Nhưng Parisa lại lạnh lùng nói. Mẹ của thằng bé chẳng quan tâm đến con mình đâu. Bà Hilda lập tức bênh vực Sakina. Không phải vậy. Cô ấy chỉ không có thời gian rảnh. Một câu nói rất ngắn, nhưng chứa đựng sự thấu hiểu. Sakina không bỏ mặc Hakan. Cô chỉ đang phải chạy vạy với quá nhiều công việc để nuôi các con và duy trì cuộc sống. Còn bà Hilda vẫn ở lại chăm sóc Hakan, như cách bà vẫn âm thầm bảo vệ những đứa trẻ khỏi mọi cuộc tranh cãi của người lớn. Nhưng lời đe dọa và sự cố chấp của Murat vẫn chưa thật sự kết thúc. Và sau lần bị đuổi đi hôm nay, không ai biết ông ta sẽ còn quay lại với âm mưu nào khác.